Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm một món bánh chay, thì bánh đúc chay. Mời các bạn đăng ký kênh để luôn theo dõi các video mới nhất miễn phí và ủng hộ mình nha. Mình dùng đây là 200g bột gạo, thì mình lường bằng cái chén vậy nè, chén dung. 100g bột năng hay là bột mì tinh là hơn nửa chén. Thì hai loại bột này là 300g. 1 muỗng cà phê muối cho cái bánh của mình nó đậm đà. 400ml nước cốt dừa. Nước cốt dừa này thì mình vắt ra từ 400g dừa, hoặc là các bạn dùng nước cốt dừa lon, mình dùng 1 lon. Rồi cho hết 200g bột gạo vô trong cái thau nè. Bột gạo này các bạn dùng cái loại nào cũng được ha, loại mịn hay là loại hạt gì cũng được hết. Mình cho hết muối vô luôn. Rồi các bạn cho vào đây 400ml nước cốt dừa hồi nãy mình có nói đó. Rồi mình sẽ lường thêm nửa lít nước lọc nữa, là tổng cộng lượng nước mình dùng là 900ml cho 300g bột. Rồi mình khuấy đều. Công thức bột mình nói rất là rõ ràng luôn, để cho các bạn nào mới làm lần đầu thì hiểu liền và làm được ngay. Mình sẽ để yên ở đây 30 phút. Quay qua đây thì mình chuẩn bị phần nhân. Mình dùng đây là một cái củ sắn nè, khoảng chừng 300g. Củ sắn gọt sạch vỏ, rửa sạch. Nửa cái củ hành tây trắng, một cái củ cà rốt khoảng 200g, một ít hành lá nữa. Tiếp theo là mấy cái nấm đông cô. Thì nấm đông cô này các bạn ngâm nước cho nó nở, và nấm mèo luôn ha. Mình dùng hai loại này là 20g khi nó còn khô. Chuẩn bị nguyên liệu xong hết, rửa sạch hết thì các bạn đi cắt cái củ sắn. Củ sắn này các bạn có thể cắt hạt lựu giống như mình cũng được, hoặc là các bạn dùng cây dao bào sợi, mình bào sợi cũng ngon. Mình cắt cho nó hạt lựu. Cắt xong hết thì mình cho qua một bên. Mình làm cái món chay chỉ cần rau củ thôi. Cà rốt cũng xắt hạt lựu nhỏ luôn. Nấm đông cô các bạn sẽ cắt cái cuống này bỏ nè. Cái phần nấm này thì ăn nhiều hay ít là tùy các bạn ha. Ăn nhiều thì nó thơm á. Rồi mình cũng sẽ cắt hạt lựu nhỏ nhỏ lại cho nó đều với củ sắn. Nấm mèo cũng vậy luôn. Nấm mèo này mình mua cái loại mà người ta cắt sẵn á, rồi mình về mình ngâm nước. Cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Đợi dầu nóng thì mình sẽ cho nửa cái củ hành hồi nãy mình cắt nhỏ vô. Thì tùy theo ăn chay ha, tùy theo các bạn. Có nhầm người thì ăn chay không có dùng hành á, nhưng mà theo mình thì ăn chay không thịt cá là được rồi. Nếu các bạn theo cái cách mà không dùng hành thì mình bỏ qua hành tỏi ha. Mình sẽ cho hết cái lượng củ sắn vô mình xào. Xào nhân thì các bạn xào với lửa lớn trước để cho nhân nó khô ráo. Mình sẽ nêm vào đây 2 muỗng canh gạc đường không dung, nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột ngọt, không ăn thì khỏi cho, 1 muỗng canh dầu hào. Rồi mình sẽ trộn đều lại cho cái nhân này nó chín. Đó, lúc này củ sắn nó sẽ ra nước, và cái lọ gia vị mình nêm nó cũng ra nước nữa. Và mình xào sơ cho nó chín sơ, rồi mình cho cái nấm vô. Cho nấm vô thì các bạn cũng tiếp tục mình để lửa lớn và mình xào. Xào một hồi thì mình thấy khô, cái phần nhân nó khô lại rồi nè. Các bạn xào liên tục á, để cho nó khô và nó không bị cháy. Rồi mình sẽ cho hành vô. Mình sẽ thử lại một lần nữa coi cái nhân nó vừa ăn chưa, ngọt ngọt mặn mặn thì nó sẽ ngon, đừng có quá mặn ha. Rồi tắt bếp. Quay trở lại bột thì mình quét dầu ăn một lớp vô cái sửng. Cho vô trong nồi mình hấp trước. Hấp cái sửng cho nó nóng lên thì chút nữa mình cho bột vô. Thao bột thì mình để yên nửa tiếng đó, nó lắng xuống dưới, các bạn khuấy đều lên.
để cho bột của mình nó đều lên ha. Rồi bắt đầu mình đi đổ bánh mặn. Cái sửng lúc này nó cũng nóng rồi nè, nước cũng sôi lên. Và bánh này mình sẽ chia ra làm 3 phần để mình đổ 3 lớp. Mình sẽ hấp mỗi một lớp khoảng 5 phút. Khoảng 5-7 phút thì mình dỡ ra. Bánh đã khô lớp mặt vậy là nó chín rồi đó. Bây giờ mình sẽ tiếp tục cái lớp thứ hai. Và mỗi lần mà các bạn cho vô thì mình nhớ khuấy bột ha. Và đậy nắp lại, mình cũng hấp 5-7 phút. Trong lúc chờ bánh mặn thì mình đi pha nước tương, 2 muỗng canh đường, chút xíu muối, khoảng nửa muỗng cà phê muối. Cho vào đây nửa chén nước nóng. Mình sẽ khuấy cái hỗn hợp đường muối cho nó tan. Đối với cái nước tương hay là nước mắm chai thì các bạn có thể dùng nước mắm chai mình làm. Cho vô 1 muỗng chanh. Hoặc là mình làm theo cái cách này nè, cho vô đây ít nước tương để mình lấy cái màu. Và mình pha bằng muối, ớt, tỏi. Ăn nhiều thì mình cho nhiều. Rồi quay trở lại cái sửng bánh mặn, mình sẽ hấp cái lớp cuối cùng. Và các bạn nhớ khuấy bột lên ha, để cho nó lắng ở dưới á. Rồi mình hấp cái lớp cuối cùng này 15 phút. Đúng 15 phút thì mình tắt bếp luôn. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra bánh. Mình xôm vô, thấy bánh nó khô ráo không dính que là chín ha. Rồi mình sẽ chờ cho nó nguội. Bánh mà các bạn để cho nó nguội thiệt là nguội ha, khoảng chừng nửa tiếng đến 1 tiếng. Thì lúc đó mình mới lấy bánh ra mình ăn nó mới ngon. Còn lúc mới làm xong còn nóng á, cái bánh không có ngon nha. Đây nó tróc lóc à. Mình nghe được cái mùi nước cốt dừa trong bột rất là béo. Rồi bây giờ sẽ cắt ra, dùng cái dao chặn này nè, cắt ra. Đây cái lớp bột của mình nè các bạn, nó rất là dai và mềm, không có bị cứng nha. Béo ngậy luôn á. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ vừa ăn. Rồi mình sẽ cho nhân lên. Chỉ với cái công thức làm bằng rau củ thôi mà cho ra cái món bánh đúc chay ăn rất là ngon. Không hề thua kém bánh đúc mặn. Cho vô đây thêm một ít đồ chua vô trong nước mắm chai nữa. Rồi bây giờ mình đã làm xong cái món bánh đúc chay hay là bánh mặn chay. Chỉ với rau củ, chan nước mắm chai lên mình thưởng thức thôi. Cái bánh này á, các bạn muốn ngon á là cái bột của mình phải béo nè, và nó có cái độ mềm, không bị cứng. Cái nhân nó phải đậm đà, ngọt ngọt. Như vậy á, thì cái bánh nó mới hoàn hảo. Đây cái phần bột nè, mình sắn ra nó có cái độ mềm dai. Nếu mà nó cứng quá cũng không ngon, và mềm nhão quá thì cũng không ngon. Rất là ngon luôn nè. Bánh thì tách ra làm 3 lớp đều nhau. Cái bánh mà các bạn làm lớp vậy á, ăn nó cũng ngon nữa. Còn nếu không thì các bạn cứ cho vô, mình không đổ lớp thì mình cho vô và mình hấp một lần cũng được nữa. Tùy theo sở thích của từng người ha. Bánh ăn rất là ngon luôn. Cái phần nhân á, các bạn ăn vô á, nó ngọt và nó thơm, cái mùi nấm hương lắm luôn. Gia vị mình nêm cũng vừa, chan thêm nước mắm vô nữa, ăn rất là hấp dẫn. Bột thì béo ngậy và mềm mềm dai dai. Rồi đến đây thì mình chúc các bạn có thêm một món ăn chay thật là ngon miệng. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Và đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Xin chào, hẹn gặp lại ở video tiếp theo.